Xin chào các bạn. Trong video trước, chúng ta đã tìm hiểu về Canada, Hoa Kỳ hay Brazil đều là những quốc gia rộng lớn bậc nhất của châu Mỹ. Thì hôm nay, hãy cùng 5 phút thôi tiếp tục cuộc hành trình ở châu lục này để đến với Mexico. Quốc gia nổi tiếng khắp thế giới về nền văn hóa lâu đời, những phát minh vĩ đại, những lễ hội văn hóa độc đáo và đặc biệt là cảnh quan thiên nhiên ngoạn mục, khiến bất kỳ ai khi đặt chân tới cũng phải trầm trồ thán phục. Mexico, tên chính thức là Hợp Trung Quốc Mexico. Đây là quốc gia lớn thứ 5 ở châu Mỹ và lớn thứ 13 trên thế giới, với diện tích 1.964.375 km2, đồng thời là nơi sinh sống của 128.972.000 người. Ở phía bắc Mexico có đường biên giới dài hơn 3.000 km với Hoa Kỳ, còn ở phía đông nam của đất nước là Guatemala và Belize. Ngoài ra, quốc gia này cũng có đường bờ biển kéo dài 9.330 km với Thái Bình Dương, Đại Tây Dương. Hiện nay, đất nước Mexico được chia thành 31 tiểu bang và một thành phố liên bang là thành phố Mexico. Mang tên gọi của quốc gia, thành phố Mexico là thủ đô và cũng là thành phố đông dân nhất cả nước, với 9.210.000 người sinh sống trên diện tích 1.485 km2. Tuy nhiên, nếu tính toàn bộ khu vực đô thị của thung lũng Mexico thì dân số lên tới 21.805.000 người. Được thành lập vào năm 1325 bởi người bản địa Aztec hay còn gọi là người Mexica. Thành phố Mexico vừa là một trong hai thành phố thủ đô được người bản địa thành lập. Thành phố còn lại là Guatemala, vừa là một trong những thành phố lâu đời nhất ở châu Mỹ, đồng thời cũng là trung tâm văn hóa lịch sử của đất nước, nơi lưu giữ những tinh hoa kiến trúc của nhân loại. Đến với thủ đô Mexico, chúng ta sẽ hoàn toàn bị choáng ngợp trước vẻ đẹp cổ kính và tráng lệ của quảng trường rộng lớn ở trung tâm thành phố. Bên cạnh đó là cung điện quốc gia, nhà thờ Metropolitan và bảo tàng Templo Mayor. Chưa dừng lại ở đó, Mexico còn đóng vai trò là một trong những trung tâm kinh tế quan trọng bậc nhất ở Mỹ Latin, dẫn đầu về công nghiệp luyện kim, sản xuất hóa chất và thực phẩm chế biến. Thành phần dân tộc và ngôn ngữ. Trước khi bị Tây Ban Nha chinh phục vào năm 1521, Mexico được cai trị bởi đế chế Aztec, là một cộng đồng những người bản địa đã sinh sống lâu đời tại mảnh đất này. Trải qua nhiều thế kỷ dưới sự kiểm soát của người châu Âu, các dân tộc bản địa Mexico dần dần không còn giữ được vị trí quan trọng nhất nữa. Cho đến hiện nay, những người tự coi mình là bản địa chỉ chiếm khoảng 23% dân số. Nổi bật nhất là người Nahuatl, người Maya, người Zapotec, người Mixtec và người Otomi. Trong khi đó, người Mestizo lại chiếm tới 61% dân số. Nguồn gốc của họ chủ yếu là sự kết hợp giữa người bản địa Mexico với những người châu Âu, cùng một số ít người châu Á và người châu Phi. Người da trắng ở Mexico chiếm 15% dân số. Còn lại 1% dân số là các nhóm dân nhập cư khác, chủ yếu đến từ Trung và Nam Mỹ và lục địa châu Á, như người Ả Rập, người Do Thái, người Thổ Nhĩ Kỳ, người Trung Quốc, người Hàn Quốc và người Nhật Bản. Cũng do ảnh hưởng từ thời thuộc địa, tiếng Tây Ban Nha hiện đang là ngôn ngữ được sử dụng phổ biến nhất, chiếm 92,7% dân số, đồng thời là ngôn ngữ chính thức của Mexico, đưa quốc gia này trở thành cộng đồng nói tiếng Tây Ban Nha lớn nhất trên thế giới. Bên cạnh tiếng Tây Ban Nha thì có 67 ngôn ngữ khác được sử dụng ở Mexico, trong đó có 63 ngôn ngữ bản địa, bao gồm khoảng 350 phương ngữ khác nhau, vẫn được người dân sử dụng trong cuộc sống hàng ngày. Còn về tôn giáo, về mặt lịch sử, Công giáo là tôn giáo lâu đời nhất ở Mexico. Công giáo du nhập vào khu vực Mexico ngày nay từ đầu thế kỷ thứ 16, khi đế quốc Tây Ban Nha xâm lược đế chế Aztec. Tới thời kỳ Mexico độc lập, Công giáo vẫn giữ địa vị là tôn giáo duy nhất ở đây. Tới giữa thế kỷ thứ 19 thì những người theo chủ nghĩa tự do đã loại bỏ vị trí độc quyền của Công giáo và đưa Mexico trở thành quốc gia thế tục. Sau đó, các nhà truyền giáo Tin lành, chủ yếu đến từ Hoa Kỳ, đã tới Mexico để truyền đạo. Cho tới ngày nay, Công giáo La Mã vẫn là tôn giáo phổ biến nhất ở quốc gia Bắc Mỹ này, chiếm tới 77,7% dân số. Tiếp theo là Tin lành, chiếm 11,2% dân số, chủ nghĩa vô thần chiếm 8,1% dân số, các tôn giáo khác chiếm 2,4% dân số, còn lại là những người không tham gia vào cuộc điều tra. Về địa hình, có thể Mexico thường xuất hiện trong tâm trí bạn với hình ảnh là những bãi biển đầy cát trắng hay các vùng sa mạc hoang vu rộng lớn với những tên tội phạm ma túy khét tiếng, mà quên mất rằng hơn một nửa diện tích của đất nước rộng lớn này được bao phủ bởi núi và cao nguyên. Trong đó, hệ thống núi Bắc Mỹ Cordillera gần như chi phối toàn bộ địa hình của Mexico, với dãy Sierra Madre Occidental ở phía Tây, dãy Sierra Madre Oriental ở phía Đông và dãy Sierra Madre del Sur ở phía Đông Nam. Những dãy núi này đã mang lại cho đất nước hàng loạt các cảnh quan tuyệt đẹp, từ những đỉnh núi cao hùng vĩ đến những khu rừng thông xanh ngắt, những thung lũng sâu và những hẻm núi ngoạn mục.
Nổi bật trong số đó là hẻm núi Copper nằm ở dãy núi Sierra Madre Occidental, là một kỳ quan thiên nhiên của thế giới. Khu vực này trải dài trên diện tích 65.000 km2, bao gồm hàng loạt các vách đá gồ ghề và hang động tiếp nối nhau. Với vẻ đẹp độc đáo của mình, Copper đã được UNESCO công nhận là di sản của thế giới. Và tuyến đường LJP băng qua hẻm núi cũng được coi là một trong những tuyến đường sắt đẹp nhất của châu Mỹ. Nằm giữa hai dãy núi Sierra Madre Occidental và Sierra Madre Oriental là cao nguyên Mexico. Đây là một vùng đất khá bằng phẳng, nằm ở độ cao trung bình khoảng 1.200 m so với mực nước biển. Cảnh quan của cao nguyên có sự thay đổi từ Bắc xuống Nam. Nếu như ở phía Bắc địa hình được đặc trưng bởi sa mạc và cây bụi, thì càng đi về phía Nam, khí hậu càng ẩm ướt hơn và hình thành nên những thung lũng màu mỡ. Cây trồng chính ở đây là ngô, đậu, lúa mì và mía. Khu vực cao nguyên phía Nam cũng là nơi tập trung của nhiều thành phố quan trọng của Mexico, trong đó không thể không kể đến Guanajuato, được mệnh danh là thành phố cổ tích của đất nước. Đến đây, bạn sẽ được hòa mình vào khung cảnh quyến rũ và thơ mộng của những dãy nhà thuộc địa cũ nằm cạnh những ngõ hẹp và con đường quanh co. Với vẻ đẹp lộng lẫy và giá trị lịch sử to lớn, thành phố đã được UNESCO công nhận là di sản thế giới vào năm 1998. Đi về phía nam của cao nguyên là vành đai núi lửa xuyên Mexico. Nó là một thành phần của vành đai núi lửa Thái Bình Dương. Khu vực này kéo dài khoảng 1.000 km và bao gồm hàng chục ngọn núi lửa kỳ vĩ chạy liên tục từ Tây sang Đông. Tại đây có các đỉnh núi cao nhất của đất nước và cao thứ 3 ở Bắc Mỹ là Pico de Orizabal. Ngọn núi này nằm ở độ cao 5.636 m so với mực nước biển, được tuyết phủ trắng quanh năm và có tới 9 dòng sông bằng tuyệt đẹp đã được đặt tên. Với địa hình gồ ghề cùng cảnh quan thiên nhiên ngoạn mục, Pico de Orizaba đã trở thành địa điểm leo núi nổi tiếng nhất của Mexico, thu hút hàng nghìn khách du lịch quốc tế mỗi năm. Ngoài ra, khu vực vành đai này còn có một số đỉnh núi lửa nổi bật khác như Nevado de Colima, Paricutin, Nevado de Toluca và Popocatépetl. Một khu vực địa lý nữa không thể bỏ qua của Mexico, đó chính là bán đảo Baja California. Đây là dải đất cực kỳ khô cằn nằm ở phía tây bắc của đất nước. Khu vực này bị ngăn cách với lục địa Mexico bởi vịnh California và sông Colorado. Cảnh quan ở đây được đặc trưng bởi những vùng cây bụi và sa mạc Sonora, các dãy núi đá granite độc đáo cùng hàng loạt hòn đảo trên bờ biển Thái Bình Dương cũng như vịnh California. Tuy không sở hữu những công trình kiến trúc tráng lệ hay các ngọn núi hùng vĩ như các khu vực khác của đất nước, nhưng Baja vẫn khiến người ta mê hoặc bởi vẻ đẹp hoang sơ của thiên nhiên, nơi có những đường bờ biển trải dài cùng hệ thống động thực vật phong phú. Đây cũng là địa điểm lý tưởng để xem cá voi xanh và cá voi xám California di cư. Cuối cùng là vùng đất thấp ven biển. Ở bờ Thái Bình Dương, khu vực này kéo dài khoảng 1.450 km, bắt đầu từ lưu vực sông Colorado ở phía bắc đến gần thành phố Tepic, thủ đô của bang Nayarit. Nó bao gồm một loạt các đầm phá và các đồng bằng nhỏ hẹp với các dãy núi đầm ra sát biển. Mặc dù ở phía bắc, đồng bằng bị sa mạc Sonora thống trị, nhưng một số khu vực được cung cấp nước đầy đủ từ hệ thống thủy lợi, sa mạc đã biến thành những vùng nông nghiệp có năng suất cao. Ở bờ Đại Tây Dương, khu vực này phần mở rộng của đồng bằng ven biển Đại Tây Dương xung quanh vịnh Mexico. Cách thành phố Veracruz khoảng 60 km về phía bắc là phần mở rộng của dãy Sierra Madre Oriental vươn ra sát biển, chia đồng bằng ven vịnh thành hai nửa. Phần phía bắc của đồng bằng có chiều rộng tới 160 km, được đặc trưng bởi đầm phá ven biển và các khu vực đầm lầy. Còn phần phía nam, đồng bằng hẹp hơn và khá gồ ghề. Tại bán đảo Yucatan, địa hình đá vôi chiếm ưu thế và cao dần về phía nam, nhưng hiếm vượt qua 150 m. Nó được bao phủ bởi một lớp đất mỏng và khô, được hình thành qua quá trình phong hóa chậm của đá san hô. Dù khu vực này khá khô cằn và có ít sông suối, nhưng quá trình ăn mòn trong lòng đất đã hình thành các hang động và hố sụt tự nhiên. Nhờ có lãnh thổ rộng lớn cùng địa hình đa dạng, Mexico hiện là quốc gia đa dạng sinh học đứng thứ 4 trên thế giới, với khoảng 200.000 loài khác nhau, chiếm hơn 10% tổng số loài sinh vật trên thế giới. Quốc gia này cũng có tới 170 km2 các khu vực thiên nhiên được bảo vệ, trong đó có 34 khu dự trữ sinh quyền, 26 khu bảo tồn động thực vật, 64 vườn quốc gia và 17 khu bảo tồn. Các loài động vật quý hiếm nổi bật của Mexico là thỏ núi lửa, gấu đen, báo đốm, đại bàng vàng, rùa xanh và cá voi xám. Chưa dừng lại ở đó, Mexico được thiên nhiên ban tặng cho nguồn tài nguyên phong phú, đặc biệt là các kim loại như bạc, vàng, sắt, đồng và kẽm. Quốc gia rộng lớn này đang là nhà sản xuất bạc hàng đầu thế giới với sản lượng lên tới 6.300 tấn vào năm 2019. Bên cạnh đó, Mexico còn có trữ lượng dầu khí thứ 17 toàn cầu với 9 tỷ 711 triệu thùng, đồng thời là nhà sản xuất dầu lớn thứ 11 thế giới với 2.484.355 thùng mỗi ngày.
Ở Tây bán cầu, chỉ có 3 quốc gia sản xuất nhiều dầu hơn Mexico là Hoa Kỳ, Venezuela và Canada. Ngoài ra, với những di tích lịch sử cổ kính, những cảnh quan thiên nhiên hùng vĩ và các lễ hội văn hóa đặc sắc, Mexico là một điểm đến hấp dẫn hàng đầu của châu Mỹ chỉ sau Hoa Kỳ, quốc gia chúng ta đã tìm hiểu ở video trước. Bỏ qua những vấn đề xã hội và môi trường như ô nhiễm không khí hay tình hình tội phạm đang gia tăng, thì năm 2019, quốc gia vẫn đứng thứ 7 toàn cầu về lượt khách quốc tế ghé thăm và thu hút tới 45 triệu khách. Tất cả đã giúp Mexico trở thành nền kinh tế lớn thứ 15 thế giới, với GDP danh nghĩa năm 2020 là 1.070 tỷ USD, gấp 3 lần nền kinh tế Việt Nam. Theo đó, GDP bình quân đầu người là 8.296 USD. Nếu xếp theo sức mua tương đương, thì quốc gia này có tổng GDP là 2.440 tỷ USD và GDP bình quân đầu người lên tới 18.920 USD, gấp gần 2 lần so với GDP bình quân đầu người theo sức mua tương đương của Việt Nam. Cuối cùng, hãy cùng 5 phút thôi khám phá những địa điểm du lịch nổi tiếng của đất nước rộng lớn này bên cạnh thành phố thủ đô Mexico và thành phố cổ tích Guanajuato mà chúng tôi đã nhắc tới ở phần trước. Thành phố Oaxaca là thủ phủ của bang cùng tên. Oaxaca nằm trên một cao nguyên có nhiều cộng đồng người da đỏ sinh sống nhất ở Mexico. Khoảng 2.000 năm trước, lúc người châu Âu chưa tìm đến, nơi này từng là kinh đô của các vương triều da đỏ hùng mạnh. Những thung lũng bao quanh trung tâm thành phố hiện vẫn còn lưu giữ nhiều di tích quý giá của một quá khứ oanh liệt và lắm thăng trầm. Vào giữa thế kỷ 16, nhận ra vẻ đẹp của vùng cao nguyên này, người Tây Ban Nha đã đến và thiết kế lại thành phố với các công trình kiến trúc mang đậm màu sắc châu Âu. Từ đây, Oaxaca đã được khoác lên mình màu áo mới, đó là sự pha trộn giữa hai nền văn hóa của bản địa và Tây Ban Nha. Ngoài vẻ đẹp hoang sơ của thiên nhiên cùng các kiến trúc cổ tuyệt đẹp, thành phố còn nổi tiếng là nơi có nền ẩm thực hấp dẫn nhất của Mexico. Oaxaca luôn khiến du khách có cảm giác đói bụng với những món ăn hè phố thơm nước mũi như bắp luộc phết phô mai, tai heo chiên giòn hay châu chấu rang tỏi. Có lẽ đó là những lý do giúp thành phố này ghi tên vào danh sách các di sản thế giới được UNESCO công nhận vào năm 1987. Tiếp theo là thành phố Querétaro. Đây là thành phố lớn nhất của bang Querétaro, nằm ở miền trung Mexico, cách thủ đô của đất nước khoảng 213 km về phía tây bắc. Thành phố gây ấn tượng với du khách bởi những ngọn đồi chập trùng, những dãy phố rực rỡ màu sắc và những lễ hội văn hóa sôi động. Tại đây, bạn có thể đi dạo quanh trung tâm lịch sử Querétaro để khám phá những kiến trúc độc đáo thời kỳ thuộc địa cũ đã được UNESCO công nhận là di sản của nhân loại, hoặc ghé thăm các khu sản xuất rượu vang nằm bên cạnh những xiên đôi xanh mướt để thưởng thức các loại rượu hảo hạng bậc nhất của Mexico. Đây chắc chắn sẽ là một trải nghiệm tuyệt vời mà bạn không nên bỏ lỡ khi đến với thành phố thơ mộng Querétaro. Riviera Maya. Đây là khu nghỉ dưỡng trải dài theo bờ biển vịnh Mexico và nằm về phía đông của bán đảo Yucatan. Người Maya là những người đầu tiên định cư tại khu vực này và nền văn hóa của họ vẫn còn tồn tại cho đến tận ngày hôm nay. Đến với Riviera Maya, bạn sẽ được ngắm nhìn những bãi biển cát trắng trải dài, những hang động độc đáo và đặc biệt là trải nghiệm các hoạt động du lịch lý thú như lặn với ống thở, bơi với cá heo hay đua mô tô nước và nhảy dù. Vịnh Cabo San Lucas nằm ở bán đảo Baja California. Khu vực này trước đây từng là một khu trú ngụ của những tên cướp biển khét tiếng, chuyên cướp các tàu chở vàng bạc châu báu của Tây Ban Nha. Nhưng hiện nay, nó đã trở thành một trong những địa điểm du lịch quan trọng của bán đảo Baja. Không chỉ nổi bật với làn nước trong xanh màu ngọc bích, khu vực này còn sở hữu những cảnh quan thiên nhiên ngoạn mục. Trong đó có vòm đá El Arco. Đây là một kiến trúc đá mái vòm tự nhiên trên biển. Nhìn từ xa tựa như một con khủng long đang gục đầu xuống uống nước. Chichén Itzá, đô thị của người Maya, nằm ở trung tâm phía bắc bán đảo Yucatan thuộc Mexico ngày nay. Thành phố Chichén Itzá tráng lệ của người Maya là một trong những khu khảo cổ được ghé thăm nhiều nhất ở Mexico, đồng thời là một trong những địa điểm lớn nhất và được phục hồi tốt nhất. Dù khu vực này có nhiều địa điểm để tham quan, nhưng có một địa điểm không thể bỏ qua ở đây là El Castillo Doso, hay còn được gọi là kim tự tháp Kukulkan. Đây là công trình kiến trúc có độ cao vào 30 m và là công trình kiến trúc cao nhất của thành phố Chichén Itzá. Một điểm đáng chú ý khác ở đây là Caracol tráng lệ. Đây là một đài quan sát gần 1.000 năm tuổi và là minh chứng cho thấy người Maya đã phát triển như thế nào. Công trình gây chú ý với những khe hẹp trên tường, cho phép mặt trời xuyên qua 2 lần mỗi năm. Đi một vòng quanh đất nước Mexico rộng lớn, chúng ta mới thấy quả là không sai khi quốc gia này được mệnh danh là thiên đường du lịch của thế giới. Nơi mà bạn vừa có thể tìm thấy các tàn tích của những nền văn minh nhân loại lâu đời, vừa có thể thỏa sức ngắm nhìn những khung cảnh thiên nhiên đa dạng, từ hùng vĩ đến bình dị và nên thơ. Đến đây chúng ta đã khép lại hành trình khám phá đất nước Mexico.
Các bạn thấy quốc gia này như thế nào? Hãy để lại suy nghĩ dưới phần bình luận cho Nam Phút Thôi và mọi người cùng biết nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.